với radio kỳ này, Vi sẽ nói về những ngày Sài Gòn cuối năm. Trong cái không khí lễ hội xa lạnh đó, ta bắt gặp nhiều lắm những người yêu nhau, và đôi khi bắt gặp hình ảnh của quá khứ đã từng. Những ngày cuối năm, Sài Gòn rùng mình hóa thành Đà Lạt, nỗi nhớ rùng mình hóa thành những hạt mưa. Em rùng mình gọi về những ngày rất gần, mà bất giác đã trở thành xưa. Anh chắc sẽ lại cười và bảo em vớ vẩn. Ừ thì có gì đâu, chỉ là những con hẻm quanh co phố núi, những ngã đèo đều hiu gió thổi ngược xuôi. Chỉ thế thôi, giữa em và anh, tất cả là những kỷ niệm chống vánh, không lời, chưa bao giờ cũ và cũng sẽ chẳng có gì mới hơn, sẽ kết thúc ngay khi chưa kịp bắt đầu. Những ngày Sài Gòn đột ngột trở lạnh, nhắc em nhớ cồn cào phố núi của hai đứa, xích xoa giữa cơn lạnh mà vẫn không ngừng nheo mắt cười nhìn nhau, rung cầm cập trên tầng thượng quán bar đầy gió, để nghe ấm lòng bởi vị nồng của chặt cứ lạ. Đến tận giờ, lòng em vẫn buốt và hồn vẫn còn say, nhưng không phải vì rượu, càng không phải vì cái lạnh ngắn ngủi của Sài Gòn hỏa hoàng mới xuống dưới 20 độ C này. Em sực nhớ anh đã từng ước phải chi Sài Gòn lúc nào cũng rét buốt như thành phố sương. Giờ thì ước gì được nấy rồi anh nhỉ? Có điều anh biết em đã ước gì khi ấy không? Đó là phải chi lúc nào cũng được gần nhau như thế này. Sực tỉnh với thực tại, em nhận ra có những điều ước riết cũng thành thiệt. Chẳng hạn như thời tiết. Chắc vậy nên từ xưa đã có hẳn tập tục cầu mưa, anh nhỉ? Nhưng cũng có những điều mà chẳng ước mơ nào hiện thực nổi, như những quyết định của con tim. Vậy mà em vẫn cứ níu kéo đầy thảm họa những kỷ niệm vụn vặt đã nằm lại phía sau, như thể quá khứ chưa một lần buông tay. Phải chăng vì người ta chỉ có thể buông khi trong tay đã nắm sẵn một điều gì? Còn em biết buông gì đây? Vậy tất cả em giữ trong tay chỉ là những kỷ niệm mơ hồ nhất. Vậy anh, nụ cười của anh, mùi tóc của anh, những buổi sáng đầy nắng anh choàng dậy và trầm ngâm bên cửa sổ, những giấc tối anh thiếp ngủ ngon lành và em lặng lẽ kéo vội chăn để che ấm cho anh. Em sẽ buông tay với ký ức của chính mình, nhưng có buông tay được với những cảm xúc đã riêng dành cho anh? Anh thấy không, thành phố vẫn bình yên. Tháng 12 lại ấm màu lễ hội. Có một chút nhớ nhau trong vòng đời rất vội, và những ngày dài lắm để quên nhau. Anh thấy không, thành phố vẫn xôn xao. Bàn tay vắng bàn tay xuống phố, vẫn rực rỡ như những ngày hạnh ngộ. Nỗi chờ mong đang mất mát đâu ngờ. Anh thấy không, mình đã khác ngày xưa. Ký ức chẳng thể dằn vặt mãi, bình yên quá trong một ngày gặp lại. Thấy lòng quên như chưa nhớ bao giờ. Ai rồi cũng phải đôi lần bước qua những khoảng trống không nhau, để biết niềm đau là một thứ có thật, và hạnh phúc chật vật lắm mới len lỏi nương mình giữa vô chừng nước mắt rơi. Nước mắt dù là của kẻ ở hay người đi thì bao giờ cũng mặn. Nụ cười dù là của ngày cũ người xưa hay tự mình mỉm cười mỗi khi nhớ về
thì bao giờ cũng ấm áp. Biết rằng trong phần đời của nhau đã từng dành những ngọt ngào ngắn ngủi và mặn đắng hiếm hoi cho riêng một kỷ niệm của chung hai đứa.